Dành trọn 5 ngày 5 đêm đi chơi tại hai thành phố du lịch nổi tiếng Đà Lạt, Vũng Tàu và camping tại biển La Ghi mà không tốn đến 4 triệu một người. Đó là chuyến đi lên rừng xuống biển của 4 người trong gia đình mình vào dịp lễ vừa qua. Mình sẽ chia sẻ lại toàn bộ hành trình, thống kê chi phí và những kinh nghiệm cá nhân khi đi du lịch trong dịp lễ. Mời các bạn cùng theo dõi đến cuối video nhé! Nhà mình đã xuất phát từ Cần Thơ vào đêm 29 tháng 4 và đến Bảo Lộc ăn sáng vào ngày 30 tháng 4, sau đó mới chính thức dừng chân tại Đà Lạt. Trong ngày đầu tiên, hoạt động chủ yếu là lấp đầy bao tử, nên tụi mình sẽ đi hái dâu, ăn đồ nướng, lẩu gà lá é và uống cà phê. Vườn dâu Duyên Anh không hề tính phí tham quan, tuy nhiên nếu hái dâu tại vườn, bạn sẽ chi trả từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng mỗi ký, tùy vào giống dâu. Mùa này mưa nắng thất thường nên nhà mình không hái được nhiều dâu đẹp lắm. Nếu gặp trường hợp tương tự, bạn chỉ cần vào tham quan, chụp ảnh trong vườn và ra mua dâu đóng hộp sẵn với giá tầm 200.000 đồng mỗi hộp. Ở đây còn có quầy trưng bày nhiều loại đặc sản Đà Lạt nên cũng rất tiện để ghé lựa chọn. Tiếp đến, nhà mình đã đến quán ăn gia đình Thùy Dương gần Hồ Tuyền Lâm để ăn các món đặc sản với bill khoảng 1 triệu đồng cho nhóm 4 người. Sau đó, tụi mình nằm võng nghỉ trưa để chờ check-in khách sạn. Vào chiều tối, nhà mình tiếp tục đến tiệm lẩu nướng Mây Mây để ngắm nhìn view núi đồi tuyệt đẹp và thưởng thức các món ngon. Mình đến đây rất sớm để có thể quan sát ánh nắng dần tắt đi, nhường chỗ cho màn đêm buông xuống và các ánh đèn lung linh mờ ảo. Vừa được ngắm cảnh, vừa được ăn lẩu, ăn đồ nướng no nê với cái bill thanh toán hơn 1.300.000 đồng cho bữa ăn này. Ăn xong còn sớm thì ra thẳng nhà hàng Thủy Tạ để uống nước và ngắm cảnh Hồ Xuân Hương hoặc đi dạo chợ đêm luôn. Các món sữa, trà, cà phê ở nhà hàng Thủy Tạ sẽ dao động tầm 50.000 đồng đến 100.000 đồng. Trong ngày đi chơi thứ hai, lịch trình chính của nhà mình là tham quan vườn thú Sudu và xem văn nghệ tại quảng trường Lâm Viên. Đây là một ngày đi chơi rất khó quên vì lần đầu mình được gặp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Capybara và lạc đà Alpaca hay phun nước miếng. Vườn thú Sudu cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 30 cây số nên nhà mình đã xuất phát từ 6 giờ 30 sáng. Trên đường đi, có thể ghé ăn sáng tại một quán địa phương rồi vào mua vé đầu ngày. Nếu đến sớm, bạn sẽ không phải chờ đợi chen chúc, còn có thể thoải mái chụp ảnh, dạo mát và chơi với các bé tiếp tân 4 chân. Sau 8 giờ 30 sáng, nhà mình bắt đầu được vào tham quan vườn thú. Ở đây du khách sẽ được chia thành từng nhóm có khung giờ tham quan khác nhau và có hướng dẫn viên riêng cho mỗi nhóm. Giá vé tham quan là 150.000 đồng cho người lớn và 75.000 đồng cho trẻ em.
Giá mua thức ăn là 10.000 đồng trên ly giấy và 80.000 đồng trên giỏ gồm 8 ly, kèm 20.000 đồng tiền thế chân cho cái giỏ. Mỗi ly giấy mình trả lại sau khi dùng xong còn được hoàn 2.000 đồng. Nhà mình 4 người nhưng chỉ cần mua 2 giỏ là đã đủ trải nghiệm cho thú ăn rồi. Hướng dẫn viên sẽ giới thiệu từng loài thú khác nhau và chỉ dẫn cách tiếp xúc phù hợp. Có các loài size nhỏ, size lớn, có hướng nội lẫn hướng ngoại. Trải nghiệm cho các loại thú ăn, vuốt ve, chụp ảnh cũng rất thú vị. Tuy nhiên mỗi loài sẽ ăn các món khác nhau và cũng theo các cách khác nhau tùy theo tập tính. Do đó mình cần làm theo đúng lời hướng dẫn để đảm bảo an toàn. Nhưng chung quy lại, miễn có thức ăn trong tay, tự khắc muôn thú sẽ tìm đến bạn. Capybara có lẽ là nhân vật được nhiều người mong chờ gặp gỡ nhất. Nhìn từ xa không lớn lắm, nhưng tới gần thì làm mình bất ngờ. Vì đây là loài động vật gặm nhấm lớn nhất thế giới, có thể nặng hơn 60 kg lận, nên răng chúng rất là to. Tính cách quả đúng như lời đồn, chỉ thích đứng yên bất động, lười di chuyển, theo đuổi lối sống thảnh thơi, hưởng thụ. Bạn cho ăn xong, có thể thoải mái vuốt ve, chụp ảnh. Mấy bé chuột lang nước này cũng không mấy quan tâm đâu. Và điều mình muốn lưu ý mọi người nhất là nên theo sát hướng dẫn viên khi đến gần các bé lạc đà alpaca.
Chúng rất cao to và cực kỳ háo ăn, có thể chạy nhào vào người mình nếu thấy có cầm thức ăn. Tuy không có nguy hiểm gì, nhưng có thể làm mình hết hồn một chút. Hướng dẫn viên cũng có nói, nếu làm alpaca sợ, chúng sẽ phun nước miếng, nhưng mình không có bị phun vì mình bỏ chạy trước rồi. Vào buổi trưa, trời bắt đầu chuyển mưa và gia đình mình đã ghé vào Đà Lạt Eden để ăn uống, nghỉ chân. Nơi này vừa là homestay, cũng vừa là quán ăn, quán nước, không gian ấm áp và rất xinh, góc nào cũng có thể chụp ảnh sống ảo được. Anh chị chủ rất nhiệt tình, thân thiện, tư vấn mọi thứ chu đáo. Eden có menu bữa ăn khá phong phú, từ món Á đến món Âu, và nhà mình đã chọn một bữa cơm gia đình truyền thống nóng hổi, thơm ngon để bổ sung năng lượng dưới thời tiết mưa lạnh. Tổng bill ăn uống cho 4 người chỉ hơn 500.000 đồng, mình thấy khá hợp lý. Nếu có quay lại Đà Lạt lần sau, có thể mình sẽ chọn thuê phòng và ăn uống ở đây. Đến tối, nhà mình muốn được xem văn nghệ tại quảng trường Lâm Viên, vì vậy mình đã đến sớm, ghé vào nhà hàng món ngon Đà Lạt trong siêu thị Go để ăn chiều và ra chọn chỗ ngồi. Nhà mình không có vé nên không thể ngồi gần sân khấu, chỉ có thể coi miễn phí từ xa như thế này. Nhưng không khí ở đây vẫn rất vui và thoải mái. Ngồi ở vị trí gần bãi cỏ, còn có thể duỗi thẳng chân, không bị chen chúc và muốn về lúc nào cũng được. Và đây là khung cảnh ngày lễ tại Đà Lạt hôm ấy. Mặc cho gió lạnh thổi từng cơn, đường phố vẫn cứ nhộn nhịp đông vui, người xe tấp nập nối đuôi nhau. Trong buổi sáng cuối cùng ở Đà Lạt, nhà mình đã đến tham quan Flores hoa trong rừng và di chuyển về La Ghi để cắm trại một đêm trước khi xuống Vũng Tàu. Flores hoa trong rừng có diện tích nội khu rộng đến 60 hecta, nếu muốn tham quan hết sẽ mất cả ngày ở đây. Nhà mình chỉ tham quan ít thôi, nhưng cũng kịp ngắm nhìn nhiều loài hoa khác nhau đang đua nở. Giá vé vào cổng trong dịp lễ này là 220.000 đồng cho một người, bao gồm một phần nước pha chế. Ở đây còn có nhà hàng, bán món chính là gà nướng cơm lam, có giá 290.000 đồng cho combo 2 người và 500.000 đồng cho combo 4 người. Nhưng lưu ý khi đến tham quan, bạn nên đi thật sớm cho đỡ đông, đỡ nắng và cũng nhớ đem theo dù che. Hãy ưu tiên dừng chân ở những cánh đồng hoa ít du khách trước. Những chỗ đông nhất sẽ nằm gần với bãi đậu xe và quầy nước, nên hãy cân nhắc lựa chọn.
Tạm biệt Đà Lạt, nhà mình tiếp tục thực hiện chuyến cắm trại tại bãi La La Gigi ở La Ghi, Bình Thuận. Nơi đây có ít lều trại nên buổi tối cũng không quá ồn ào, thích hợp cho gia đình đến nghỉ ngơi và quây quần bên nhau. Không gian thoáng mát, lộng gió vì nằm ngay sát bãi biển. Tuy nhiên có một điểm cần lưu ý là bãi cam nằm sát các hàng quán và cánh rừng trống mà chưa có rào che chắn riêng, nên cần cẩn thận giữ gìn tư trang cả đêm. Lều ở đây sạch sẽ, có trang bị đủ mền gối, nước suối, quạt gió với chi phí 500.000 đồng trên lều cho 2 người, có bao ăn sáng. Bữa BBQ hải sản 4 người của nhà mình tầm giá hơn 1.200.000 đồng. Tính ra trung bình mỗi người chỉ khoảng 550.000 đồng, bao gồm tiền lều và ăn uống cho 2 buổi. Trong ngày thứ tư, nhà mình sẽ dạo chơi ở biển La Ghi rồi tiếp tục đến Vũng Tàu nghỉ lễ. Đến với Vũng Tàu, không thể nào bỏ qua địa điểm ngọn hải đăng, tắm biển ở bãi sau và thưởng thức hải sản tươi ngon. Buổi sáng ở La La Gigi không thấy được mặt trời mọc, nhưng bù lại có thể tắm biển thoải mái. Mình thấy người lớn hay trẻ nhỏ đều xuống tắm biển rất là đông vui. Ở gần bãi tắm còn có nhiều thuyền ghe tấp nập vào bờ và xuống mấy mẻ lưới hải sản tươi sống, thu hút nhiều người đến hỏi mua. Bạn có thể mua hải sản ở đây và về bãi cam nhờ bếp chế biến cũng được. Lúc này, nhà mình phải tạm biệt La Ghi và tiếp tục hành trình đến thành phố biển Vũng Tàu.
Gazebo là nơi nhà mình hay ghé nhất khi đến Vũng Tàu, vì nơi này có bãi đậu xe rộng rãi, các món ăn ngon và view ngắm biển đẹp. Đặc biệt, quán còn có toilet rất sạch sẽ, có máy lạnh mát rượi, khá tiện để vào vệ sinh cá nhân và thay đồ. Chi phí ăn uống của nhà mình ở đây là gần 470.000 đồng, mức giá hợp lý cho một quán ăn như thế này. Vào buổi trưa, nhà mình chạy xe lên ngọn Hải Đăng để ngắm toàn cảnh thành phố Vũng Tàu. Lúc này không có quá đông du khách nên việc di chuyển rất dễ dàng và cũng thoải mái chụp ảnh. Ở đây chỉ tốn ít tiền gửi xe thôi, không bị mất phí tham quan. Theo cảm nhận của mình, đến đây buổi tối sẽ ngắm cảnh thành phố về đêm đẹp nhất, nhưng chỉ có thể di chuyển bằng xe máy. Check-in khách sạn xong, nhà mình tiếp tục đi tắm biển ở bãi Sao. Có thể hôm nay du khách về bớt rồi nên mình thấy bãi biển không quá đông đúc. Giờ tắm biển chiều tốt nhất là sau 4 giờ vì trời bớt nắng và có thể chơi 1-2 tiếng rồi lên tắm nước ngọt là vừa. Giá tắm nước ngọt khoảng 30.000 đồng mỗi người. Nếu ở khách sạn gần bãi biển thì tất nhiên không cần tốn thêm phí này. Buổi tối đi chơi cuối cùng, nhà mình đã đến ăn uống tại nhà hàng Roha Garden. Menu ở đây rất đa dạng, từ cơm gia đình đến hải sản tươi ngon, thịnh soạn. Nhà mình đã thử thưởng thức món cá mú nấu lẩu và cá mú hấp Hồng Kông, cộng thêm một món nghêu hấp Thái. Tổng bill cho bàn 4 người là hơn 1.200.000 đồng. Lịch trình buổi sáng cuối cùng của nhà mình là đến quán bánh khọt Cuba rồi khởi hành trở về Cần Thơ. Bánh khọt Cuba là một quán ăn trứ danh tại thành phố Vũng Tàu.
Tổng bill cho 3 dĩa bánh khọt và một tô bún bò là khoảng 300.000 đồng. Cá nhân mình thấy các món ăn ở đây rất hợp khẩu vị. Tổng kết chi phí lưu trú. Trong chuyến đi này, nhà mình đã ở 2 đêm tại Đà Lạt, 1 đêm tại La Ghi và 1 đêm tại Vũng Tàu. Nhà mình đã chọn các nơi ở không quá đắt đỏ, không gian sạch sẽ và vừa đủ nhu cầu tiện nghi. Tổng chi phí lưu trú dành cho mỗi người trong khoảng 925.000 đồng. Tổng kết chi phí tham quan. Chi phí tham quan tại 2 địa điểm vườn thú và rừng hoa ở Đà Lạt tính trung bình mỗi người chỉ tốn khoảng 450.000 đồng. Tổng kết chi phí ăn uống. Chi phí cao nhất trong chuyến đi chắc chắn là dành cho việc ăn uống vì đây là phần nhà mình tiêu xài thoải mái nhất. Trung bình mỗi người đã tốn khoảng 1.980.000 đồng cho cả 5 ngày đi chơi. Tổng kết chi phí di chuyển. Mỗi gia đình sẽ có phương tiện di chuyển khác nhau. Với xe 4 chỗ, tổng các chi phí xăng, BOT và 2 chuyến phà chia ra khoảng 622.000 đồng mỗi người. Tổng kết chi phí chung. Như vậy trong chuyến đi 5 ngày 5 đêm lần này, mỗi người trong gia đình mình đã chi ra chưa đến 4 triệu đồng cho các khoản chi phí chính. Nếu có hái dâu, mua đặc sản, ăn vặt thêm hoặc gửi xe, mình cần dự trù thêm một phần phát sinh nữa. Những khoản tiền này cũng không quá lớn. Hy vọng video này đã cung cấp nhiều thông tin bổ ích. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.